Đây chính là một loại bánh đặc biệt. Nguyên cái thao lớn này là có 250 cái bánh cà tum. Và trong tập này không chỉ có mỗi bánh cà tum không đâu, chúng ta sẽ có rất nhiều món ăn truyền thống của người dân Khmer ở An Giang. Cách làm từ đơn giản tới cầu kỳ. Và quan trọng hơn hết là Khoai quen biết được nhiều cô chú dễ thương, có một bữa ăn thân tình, học được cách làm nên loại bánh gần như thất truyền của bà con người Khmer. Và mong là bà con cô bác mình sẽ ở đây với Khoai để mà coi tới cuối clip nha. Cuối clip sẽ có một bật mí nho nhỏ về tập sau nữa. 2, 3, vô! Đây cực 2, 3, vô! Giờ thì mời bà con cô bác mình cùng Khoai lang thang. Chúng ta sẽ cùng nhau tới huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang nha. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Sau lưng Khoai. Chào con. Dạ, sau lưng Khoai là cô Phương. Kia là Su và Thùy, các cô các bà ở đây. Và hôm nay Khoai đang ở trong một shop của người dân Khmer và chúng ta sẽ cùng nhau làm món bánh cà tum rất nổi tiếng của người dân, cũng như là mình sẽ ăn một cái bữa ăn trưa ở đây. Để nấu được món ăn đặc sản này của người dân Khmer, chúng ta cần có 2 trái đu đủ, thêm 1 nắm lá nhào. Cây nhào có trái mà mình hay lấy trái của nó ủ trong hũ muối để mà ăn lúc nhỏ, chính là nó. Nhưng mà chị Châu không có thích hái từng lá như vậy, chị Châu hái 2 cái nhánh bự luôn. Vậy đi cho nó Ủa? nhanh, để chúng bảo là ổng chết. Trời ơi, bể nguyên cái nhánh nhào luôn. Ông ơi, nhông lươn nó đó. Vậy cho nhanh. Vậy đi cho nó nhanh. Tôi sợ ấy không biết tôi mua thịt một đống kìa, tôi sợ. Ủa, chị mua thịt trước hả? Tôi sợ không có mua được kịp á. Dạ. Mua cho luôn. Đủ không? Em mua vậy đủ chưa? Dạ. Vậy nè, cái người ta cắt nhỏ lại. Dạ. Ớt nhỏ nhỏ lại cái người ta đi trộn với bông siêu đủ được á. Dạ. Là với trái với con nấu. Dạ. Dân ăn đó là cái nhôm này. Anh cho ăn này, anh cứ sống nhỏ này cũng làm luôn. Dạ. Hồi nữa sẽ làm cà tum luôn. Lá nhào ở đây thì mấy cô sẽ cắt bỏ cái gân lá đi. Lá già với lá non thì lá nào ăn ngon hơn cô? Lá non. Dạ. Mà đừng có non quá. Dạ. Non quá là nó không thơm. Nó còn đắng, mình nấu một chút là nó ấy hết rồi. Dạ. Nó tan thành nước. À, dạ dạ. Phải già già xíu gì dừa. Dạ, mà đừng có già quá, đừng có non quá. Dạ. Chú có lý hay lắm. Đi vậy lơ. Mình phải lọc da bỏ đi ha cô. Này sấy. Vậy nè, cho nó nhanh. Trời ơi, vui quá. Thôi ơi. Thôi. Xin hoàng con cắp. Wow, chị Châu thật là chuyên nghiệp. Đầu bếp cấp quốc gia. Vì sao mình phải bỏ da đi chị? Hình như là có một xe đồ tươi mới chạy qua. Qua coi thử coi có mua thêm gì mua. Có cá lóc sẵn luôn nè. Có cá nè, có cá lóc nè. Cá rồi tôm rồi thịt. Thịt nè, gà nè. Anh đứng bên sờ chân đấy. Mua gà không chị ăn gà? Trời được rồi, mua nhiều quá tốn tiền dữ lắm, đừng có mua nữa. Ăn tối chiều luôn. Thôi, được rồi. Hay mua thêm cá lóc không? Thôi, không thêm gì hết, nhiều cái gì. Thôi, mua cho đủ cho tốn tiền. Mua chi nhiều quá tốn tiền. Trời. Mua xả vô cho mấy bà. Ấy đó. Thịt heo luôn nè. Đủ luôn nè. Vậy là nguyên xe này là nấu được nồi canh sim lo luôn rồi đó. Coi. Ê, không có lấy tiền của chị này nha chị ơi. Lấy tiền là giận đó. Không có lấy tiền của chị nấu cho em ăn mà. Chị Châu chị sợ Khoai tốn tiền cho nên là mua gì chị cũng cản hết trơn á. Rồi lúc sáng mọi người sẽ thấy chị còn mua thịt ba rọi heo trước sẵn luôn. Nói chung á là cứ dành mua. Ở nhà mà có muối đường bột ngọt đem qua đây xài chung hết, không có tính toán gì hết trơn hết trời. Dễ thương thiệt sự. Quay lại với mớ lá nhào ban đầu, mấy cô bắt đầu cắt hết xong những cái sống lá thì sẽ chuyển sang công đoạn cắt nhuyễn cái lá nhào này ra. Đố mọi người là mình nên cắt nhuyễn hay là cắt khúc bự bự vừa vừa? Cái đó nhuyễn quá. Nhuyễn quá hả? Phải bự hơn một chút ha. Không, ta hấp cá lóc mới làm vậy đó.
Cái này hơi bự, cái này nhuyễn quá. Vậy sắc chút. Rồi được rồi. Riêng bột nganh. Trộn lại này dừa. Cô thì sắc bự quá, còn cô thì sắc nhuyễn quá. Thôi mình trộn hai cái lại với nhau là dừa. Còn đu đủ thì chúng ta sẽ cùng nhau gọt vỏ, nhưng mà sẽ không gọt hết 100% vỏ đâu. Sẽ chừa lại một phần vỏ để tạo ra cái mùi hương đặc biệt. Và enzyme ở trong vỏ đu đủ sẽ làm cho món canh của mình mau nhừ hơn. Cái này là khổ qua mình sẽ bào mỏng mỏng. Cái canh sim lo của mình là phải có vị đắng mới ngon hả cô? Đắng mới ngon. Dạ. Và cà tím cũng không ngoại lệ, cũng sẽ bị gọt vỏ. Nhưng mà cũng gọt kiểu sọc dưa này mọi người, chừa miếng vỏ lại chứ không có gọt hết. Rồi mình xắt thành miếng miếng. Sắc miếng vậy. Dạ. Sắc miếng Vì hôm taoประชุม miếng mơ khinh bật thưa thà sại pháp. Ồ. Cô ơi, cô phải dịch cho con nghe chứ con không hiểu. Ta lại cái bánh ăn. Lại cái bánh ăn. Dạ. Bận không có được làm. Dạ. Là người ta tới người ta mua bánh đó ha. Dạ. Ở đây thì đậu đũa mấy cô sẽ lặt ngắn ngắn luôn. Rồi ngắn nấu canh. Đu đủ non sau khi mà mình gọt vỏ sơ sơ thì mình sẽ cắt mỏng nó luôn. Sao con thấy có trái đu đủ này nó hừm chín chín rồi nha. Nó già gần chín này. Cô kêu lấy cái chỗ nào trắng trắng đó, cái đỏ mình chừa lại. Dạ. Nấu cái trắng thôi. Dạ. Thịt heo thì mình sẽ cắt cái da nó thành từng cái sợi. Còn thịt nó đi sấy. À mà hồi Giòn. thịt là đi sấy giòn hả cô? Mọi người để ý cái chỗ sấy giòn này nha. Lát nữa Khoai sẽ giải thích sau. Thịt ở đây là mình phải xài thịt ba rọi mới ngon hả cô? Đi theo người thích con. Dạ. Như là cô không có thích, cô ăn thịt không à. Cô mở là nó không vô. Chết rồi, nay thịt ba rọi thì sao giờ? Được. Nhưng mà lựa thịt ăn cũng được. Dạ. Có khổ qua bào mỏng. Rửa bằng cái mây này không đắng. Dạ. Muối, để muối vô cho nó mình rửa cho không đắng, cho nó hết đắng. Rồi ăn. Cô sẽ bớt cho nó ra bớt cái nước đắng đi. Với lại muối. Sau đó rồi cô sẽ xả với nước để cho nó hết đắng luôn. Con tưởng là càng đắng càng ngon chứ. Đắng mà đắng ít. Rồi, mình xả hết cái nước đắng nó đi. Giống nấu cháo quá ha. Mình nấu cháo mình cũng rang gạo kiểu miền Tây. Mình rang cho tới khi nó vàng vàng giống như mình nấu cháo luôn hả chị? Dạ. Gạo của chúng ta bắt đầu có màu vàng vàng nâu nâu. Vàng vàng nâu nâu. Bỏ một chút để xuống rồi. Dạ. Dạ rồi. Xong gạo rang. Cô Phương đang có những cái bao lá rất đặc biệt. Đố mọi người đây là lá gì? Lá thốt nốt non. Dạ, lá thốt nốt non. Để làm bánh cà tum. Dạ. Nó như cái lá cọ vậy đó. Rồi chút mình bẻ nó ra, mình làm. Cô Phương với lại mấy chị, mấy bà ở trong xóm mọi người giống như là một hợp tác xã gia đình nhỏ nhỏ vậy đó. Mọi người sẽ cùng nhau hay ngồi lại với nhau để làm bánh cà tum, hoặc là đan những cái rổ nhỏ nhỏ để đựng đường thốt nốt để mà bán cho mọi người có nhu cầu mua. Giống như là một cái nghề truyền thống của bà con người Khmer, cho nên là hôm nay Khoai mới vô Khoai xin quay mấy cô là bánh cà tum. Giờ cô sẽ xé từng cái lá non thốt nốt ra để mà có thể lát nữa mình làm. Mà mình xé một lần cặp 2 lá vậy hả cô? Dạ, 2 lá đựng cái bánh. Dạ, 2 lá đựng cái bánh chứ không phải xé lẻ nha. Không. Dạ. Xé lẻ mình khó cầm mình cắt nó. Dạ. Rồi. Cái lá thốt nốt cô Phương sẽ rọc cái sống lá đi. Cái sống lá này nó cứng nè, mình bỏ đi nhưng mà vẫn còn xài. Rồi cô sẽ cắt cho nó đều cái lá luôn hả cô? Rồi mình tách nó ra, tách hai bên luôn cho nó cái bản lá nó nhỏ lại cho nó vừa đủ thôi. Xong rồi lấy kéo Anh cho nó chẹt cho ngọt. cắt cho nó thẳng lại lần nữa.
Nó phải thẳng mới được mọi người, nó mới có thể đan thành cái cà tôm đẹp được. Vì cái lá thốt nốt của mình, cái bản nó bự và nó không có đều. Rồi, cô sẽ so chỗ nào bị lồi ra lũng vô, cô sẽ cắt cho nó bằng luôn. Rồi. Gập đôi nó lại. Xong rồi xếp nó. Làm Khoai nhớ tới hồi xưa Khoai xếp đồng hồ á, xếp nó là thành hình như vậy. Để qua bên đây là xong một bước, rồi mấy cô sẽ dùng cái này để thắt thành cái cà tôm. Cô sẽ lấy cái sống lá, cô thắt rút một đầu. Rồi mình xỏ qua, nó có cái mối rồi nên nó giữ lại, nó không bị rớt. Làm cái quai của cái cà tôm. Rồi cô sẽ xếp một cái lớp để cho nó dày cái phần cuốn của cà tôm lại. Xỏ vô để cho nó dính lại, nó không bị bung ra nè. Rồi giờ cô sẽ xếp chéo, xếp chéo. Rồi xỏ vô, thắt nó lại. Mình sẽ làm tương tự 3 góc còn lại cũng sẽ là xếp chéo. Rồi xỏ vô. Thì nó sẽ tạo thành 4 giống như là cái đài bông vậy đó. Nó sẽ hơi rãnh lên, nó sẽ làm cho cái cà tôm của mình đẹp hơn. Xếp chéo, rồi xỏ vô. Cái phần mà chỉ lên trên nè, cô sẽ xỏ xuống dưới hết. Thì cái phần đài cà tôm của mình, khi mình làm vậy cái nó thành một cái chớp hả cô? Đó, cô xỏ xuống thì nó sẽ thành một cái chớp nhọn. Rồi bây giờ cái cà tôm của mình nè là nó sẽ có một cái cuốn nè, một cái chớp nhọn và 4 cái đài bông rãnh lên. Dạ rồi, vậy là mình làm được gần như phân nửa rồi đó. Giờ cô sẽ lật ngược lại và cô bắt đầu là đan lưới ở phía dưới để tạo hình thành cái cà tôm để mà mình có thể đựng nếp hoặc đường thốt nốt vô trong đó. Rồi, cô chụm nó lại nhưng mà chụm theo nguyên lý nha. Cái này chắc phải làm quen tay chứ ngồi giải thích chắc cũng sẽ hơi khó hiểu. Rồi mình đan so le vô. Đan so le để tạo thành cái đáy bằng của cái cà tôm trước. Rồi. Sau khi so le xong thì mình sẽ bắt đầu đan bên hông. Đó. Cái đan bên hông này mới là cái khó nè, tại vì mình phải đan sao cho nó vừa đủ vừa khít mà nó tương đối đều để một hồi mình siết lại thì cái cà tôm của mình nó tròn đều. Rồi, giờ cô sẽ bắt đầu điều chỉnh cái râu của cái cà tôm cho nó đều nhau, phải đều nhau thì nó mới đẹp. Mà cái bánh này hồi xưa là cô ai là người chỉ mình làm cô? Là mẹ cô làm. Mẹ cô làm. Dạ. Rồi cô thấy nó đẹp chứ làm theo chứ không biết có nó làm sao hết. Dạ. Mà cô làm, cô biết làm từ 16 tuổi. Dạ. Bây giờ 60 rồi. Là biết làm là phải 40-50 năm rồi. Chưa có con. Dạ. Rồi mới có con đó là mình nó đòi đi học mẫu giáo. Rồi mình không có giờ mà chợ nó đi học đó, người ta mướn mình đi dặm lúa, đi nhổ đậu phộng gì đủ thứ hết. Dạ. Không có giờ chợ nó đi học, rồi mình mới nhớ làm bánh này bán lại. Cái mình làm ở nhà. Làm ở nhà. Có thời gian để mình lo cho con mình. Rồi. Dạ. Có giờ mà chợ nó đi học ngày 2 buổi. Dạ. Rồi mình người ta mướn đi làm của người ta đâu cho mình nghỉ đâu. Dạ. Rồi làm lâu người ta mới biết nhiều. Dạ. Xong cái giờ là người ta đặt nhiều, xong rồi mình sẽ gom mấy cô chú trong xóm làm luôn. Một cái làm gì bán được nhiêu tiền cô? Cái 6.000. 6.000 là có nhân chưa? Trộn để nhân vô chín luôn. Là nấu xong là 6.000. Nấu xong. Còn cái bánh không mà mình 4.000 vỏ. Dạ. Chị Châu đã xuất hiện trở lại. Ủa nãy giờ chị làm gì thịt vậy? Xay thịt. Đi xay nhuyễn ha. Xay
nhuyễn đặng mình xào. À. Đó. Trời, ủa xay bằng cái gì vậy? Bằng cái cối xay mai nhuyễn. Cái cối bằng điện đó. À, có bằng điện. Bây giờ nó xay rồi. Dạ. Vậy mà không rủ em qua coi xay. Nó cháy rồi, cái máy nó cháy rồi. Ủa là hư cái máy luôn hả? Ủa sao hư vậy? Đợi xay gạo nè, bây giờ cháy rồi. Rồi xong luôn. Ở đây ở dưới quê á, cái nồi đen đen không có cái nồi trắng trắng đâu nha. Nhà em ở Bến Tre cũng vậy mà, nấu bếp củi. Dạ. Quê em cũng y chang à. Mình bỏ muối vô trong nước hả chị? Bỏ muối vô nước một miếng. Lá nhào mình sẽ bỏ vô trong đây đầu tiên. Này ta luộc. Mình luộc. Luộc rồi ta mới nấu lại. Mình luộc rồi mình bỏ nước đi hả cô? Dạ bỏ nước không lấy. Cắt nhỏ nhỏ như nhuyễn ngon. Tùy sở thích mỗi người hả cô? Có người sắc bự, người sắc nhỏ. Nó trâu nó không chịu. À, chị Châu kêu là nhỏ quá. Chị đâu chị Châu? Đi lấy cái đồ nhỏ xíu. Đi lấy cái đồ nhỏ xíu à? Không biết. Đi lấy máy xay gạo. Giờ lấy cái đồ nhỏ xíu. Chào ơi chào. Chào này kỳ quá. Này cũng hết đắng rồi, mình luộc vậy đó. Dạ, mình luộc rồi nó không đắng nữa. Không có đắng. Chứ không luộc rồi nó sẽ có vị đắng. Có vị đắng, có vị nhựa. Dạ. Nhựa của lá. Kiểu mủ cây á mình ăn nó không được. Này trái nó ta làm thuốc. Dạ. Đâu, cái hồi nãy chắc tại nó nóng quá bởi nó không có quay á, bây giờ chắc nó nguội rồi nó quay lại rồi. Dạ. Này là cái nhỏ xíu của chị đúng không? Cái nhỏ xíu hả? Lá nhào sau khi mà mình luộc xong mình sẽ vớt ra. Dạ. Bỏ cái nước đi. Bỏ cái nước. Còn chị Châu chị mới đổ cái gạo rang vô trong cối xay để xay thành thính, xay nhuyễn luôn. Cái nhuyễn. Để lại em quay vậy. Đẹp quá vậy, dễ thương vậy. Lát nữa quay sau đi vô coi cái đồ nhỏ xíu của chị Châu xay nè. Mới mua đó. Ha, mơ nè, ôm cái nè. Rồi, nhuyễn như luôn. Cái đồ nhỏ xíu của chị Châu thì nó có công suất giới hạn. Với lại nhiều khi nhà sản xuất người ta sản xuất ra không phải để xay sả, xay tỏi mọi người. Nên là xay nó cũng hơi cực, lắc quá trời lắc. Nó khô quá nên chị Châu phải vừa xay vừa lắc thì nó mới. Dạ. Gì làm snow đó, người ta kêu làm snow đó. Cái này làm snow ta kêu gì? Anh không làm snow giấy. Làm snow tỏi xả. Tỏi. Đâu có làm nhân tại nó không quay. Cũng không biết tiếng. Quên, thế nên nó không quay thì cho nó làm snow đây, làm nhân đây. Củ tỏi bự quá nó không ấy nữa nè. Giờ bên đây mình bậm đi. Bầm đi. Sao nó còn y nguyên luôn. Còn y quay lon á. Dạ. Ngon quá, nhìn ngon quá. Xa quá tôi không chạy đi. Dạ. Cô đang thắt. Cảm ơn em. Dạ. Rồi, giới thiệu cho cà rem luôn ngon. Chị Châu nói gì cô? Nói là nhà cô không có gì hết, nhà Châu hết trơn luôn. Nó cười đó. Hàng chi thấy chị bưng quá trời đồ à.
đặt con nước lên. Vui quá hả cô? Đây mình cụm kem nè. Vô cái đi. Vô. 2, 3. Vô. Đây đây 2, 3. Vô. Sao quá nó con nó nào rồi nè. Viên từng nào. Đúng đó. Phi tỏi, ớt với sả. Dạ. Thơm rồi cái mình để thịt vô. Giờ mình bỏ than lên trên mặt để cho nó chín từ trên xuống. Cái nồi cơm mà nhìn giống nồi cái nướng bánh ghê. Cái bếp bên kia nó không cháy nổi nên chuyển sang nấu cơm. Còn cái bếp bên đây nóng hơn. Ồ, bỏ qua cái nóng liền luôn mọi người. Cái dầu nó sôi liền rồi, tỏi, ớt với lại sả của mình bắt đầu bốc mùi thơm liền luôn. Thịt bằm sẽ được bỏ vô sau khi mà mấy cái này nó thơm. Không phải thịt bằm mọi người mà là thịt xay bằng cái cối nhỏ xíu của chị Châu. Rồi mình sẽ xào lên. Con giờ mình xay nó và mình nhờ mình xay nó vô thấy không? Bật mông mình xay. Sao lắm đó. Nó vừa rồi đó. Dạ. Ngâm thôi. Xuyên hai bài này Nấu cơm mà cơm bếp củi mà một cái nồi lớn như vậy khó nấu lắm mọi người. Nó rất dễ khét đít hoặc là nó dễ bị sượng hoặc nó không có đều á. Nhưng mà thật là hay vì ngày hôm nay cơm của mình đã thành công và dẻo thơm. Ở đây mình có đường nè. Chị bỏ thêm bột ngọt. Mình trộn sẵn gia vị để mình nêm hả chị? Muối xong rồi nước mắm nữa. Chị sẽ đem này đổ vô nồi canh luôn. Nồi canh của mình sôi rồi. Rồi chị đổ cái gia vị mà chị trộn hồi nãy vô trong. Đu đủ bào mỏng sẽ được bỏ vô tiếp theo. Gà tím sau khi đã được ngâm nước cho ra mũ, chị sẽ vớt bớt ra. Lá nhào mình trụng xong cái nó ra màu đen đen luôn hả chị? Dạ. Chị dắt luôn cái nước còn sót lại trong lá nhào. Rồi phải có miếng bông đu đủ vô nữa đó, ngon. Bông đu đủ nó đắng ha. Dạ. Canh sim lo là một cái món ăn rất quen thuộc với người dân Khmer và bà con có thể nấu ăn trong những bữa ăn gia đình hoặc là những cái bữa tụ họp đông đông người. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ sắp được ăn cái món canh này rồi. Chỉ có điều là hôm nay không có bông đu đủ đực. Là không có bao tay. Không sao, nhà mình ăn mà. Chị nói là làm không có bao tay, chắc chỉ sợ người ta nói. Rồi chị sẽ bỏ khổ qua vô. Hôm nay mình hơi ít khổ qua cũng như là mình cũng không có bông đu đủ đực luôn. Nên cái nồi canh của mình sẽ hơi ít đắng một chút. Ồ, nhìn màu cũng hấp dẫn quá nè chị ơi. Bỏ cá lóc vô. Đậu bún nữa. Nồi. Một nồi. Nồi này đủ cho bao nhiêu người ăn cô? Ồ, nhiều quá. Dạ. Chị Châu á đang nấu ăn vậy thôi chứ mà rảnh tay là chị cũng sẽ ngồi xuống với mấy cô để mà đan cái vỏ bánh cà tum. Tại vì mình đan được nhiêu thì có thêm thu nhập nhiêu. Một cái vỏ bánh vậy được 1000 đồng. Và tất nhiên á, là đan xong rồi nó chưa xong đâu. Mình còn phải dồn nhân rồi mình tỉa tót cái bánh nữa thì mình mới được tính tiền là 1000 đồng. Rồi đâu đó cỡ 10 phút sau làm mới được có một cái. Ngồi chưa kịp nóng đít thì chị phải đứng lên tiếp.
ha, bye bye. Dạ. Hả? Ngon đó. Chưa thử nữa đó, không biết vừa hay là Ngon lắm hả cô? ngon. Thêm chút đường nữa. Hơi kèm hộp em á, sao đó. Rồi nguyên liệu cuối cùng là lá nhào đã được chị Châu bỏ vô. Và đố mọi người chị Châu đang cầm cái gì trên tay? Đó chính chính là thính đó mọi người, là gạo rang xong xay nhuyễn ra. Có cái này vô thì cái nồi canh của mình nó mới sệt sệt và nó có cái mùi thơm gạo rang đặc biệt. Thơm quá ha. Dạ, thơm thiệt á. Số 1 á. Đây, quay đầu bếp nè. Số 1. Thơm quá. Sả là bỏ vô cuối cùng. Cho nó nhuyễn. Dạ rồi. Nước xanh này xong. Dầu ăn hả chị? À, cuối cùng mình còn bỏ thêm xíu dầu ăn nữa. Nó được rồi. Cho nó béo hả? Cho nó mềm lá này nè. Dạ. Rồi bây giờ cái nồi của mình bắt đầu sệt sệt lại khi mà mình bỏ gạo rang xay nhuyễn vô á. Vừa nước vừa Dạ. ấy luôn. Luộc mới, ba nấu. Để cho nó Đây lên trên cầm một chân. Nóng hả? Đây, cái này đổ một cái là công sức sáng giờ của mấy cô cháu. Còn một món nữa Dạ. là cá lóc. Quá thơm. Chả vào tay là. Hấp cá. Ở đây cô đã xếp sả vô trong nồi để một hồi nữa mình nướng, mình xếp đều sả dưới đáy nồi ha. Dạ. Đừng cho nó khét nồi. Dạ. Đá cái chân. Ở dưới là có sả nè, có muối nè, chị rắc thêm muối vô nữa. Mặn Ngoài vỏ. ngoài vỏ nhắm gì? Cha vô. Lên ha. Cha. Ở Tri Tôn mọi người thấy có một cái món ăn rất nổi tiếng, đó chính là gà đốt. Thì đó là cái cách làm truyền thống của người dân Khmer. Ở đây thì mình ăn, dạ nay mình ăn cá lóc đốt. Đúng rồi. Dạ. Hôm nay thì mình sẽ ăn Nước mắm me. Nước Dạ. mắm me. dạ nước mắm meo nó mới ngon hả cô? Nước chút nữa làm rồi nước mắm me nữa. Dạ. Mình sẽ ăn chung với nước mắm me nữa. Thì hôm nay mình ăn cá lóc đốt. Cái cách làm cũng tương tự như gà đốt. Chỉ có điều là hôm nay không có tỏi với lại lá trúc thôi, mà chỉ có sả là cái gia vị tạo mùi hương chính, xong rồi có muối và có dầu ăn để cái hơi nóng của dầu ăn nó bốc lên, nó giúp cho cá chín và cái mùi sả nó trong dầu ăn nó sẽ cháy cháy thơm thơm, nó sẽ ám vô trong con cá. Nghe Khoai vừa mới nói là thiếu lá trúc thì chị Châu mới chạy về nhà hái lá trúc liền. Chị Châu đang hái lá trúc, nhưng mà cây trúc của chị Châu nè, Người ta ăn còi hết rồi đó. ăn còi quá, bây giờ nó chỉ còn có vài lá thôi, với lại nó ngay cái đống lửa nè nên nó cháy lá bớt rồi. Nó là cái lá đôi vậy nè, cũng gần giống với lá bưởi ha, nhưng mà nó thơm hơn lá chanh nhiều lắm. Và bà con người Khmer ăn những cái món ăn là bắt buộc phải có lá này, kiểu một loại gia vị thông dụng. Đó, đợi khét nó mới để xuống. Chờ để lá chút nữa. Cái dầu đó. Ủa dầu nó mới không có ấy đó, nó không sao. Rồi mình nhắc lên lại sau khi bỏ lá trúc vô xong. Mùi sả càng ngày càng thơm rồi. Giờ mọi người có thể nghe thấy tiếng xèo xèo ở trong nồi. Cho bà Phương ăn nửa tháng luôn. Làm cho ba ăn nửa tháng luôn. Tôi nấu nước sôi để vô. Dạ. Mới được. Dạ. Đường. Dầm với đường, xong rồi chế nước sôi vô là vừa. Nước sôi vô. Đây là nhà của chị Châu mọi người. Đi qua lấy nước sôi, xong rồi lại đi về qua phía bên kia. Chín được rồi, đừng cho khét. Dạ. Chị chở con cá lại. Cái này mình không cần bỏ nước gì hết, chỉ có dầu thôi. Mình để nắp lại cái nữa. Quá thơm luôn. Bòn ơi cái nghĩa là gì chị? Bòn ơi. Kêu bòn ơi là anh ơi. À. Anh ơi bọn ơi đó. Trong bài hát đó ha. Chị biết hát bài đó không? Biết. Hát thử em nghe với. Không đâu biết. Tôi thấy chữ đó mới hát được. À, hay thuộc câu nào không? Không, một bài 2-3 tiếng. Vậy nên ca được nhiều bài rồi. Một bài 2-3 tiếng đồng hồ là ca dữ lắm luôn đó. 2-3 chữ á, 2-3
chữ á. 2-3 chữ á. 2-3 chữ á, không phải 2-3 tiếng đồng hồ. Trời, 2-3 tiếng. Rồi, nước mắm nữa. Đường, nước mắm, bột ngọt, me, tỏi ớt là xong. Chị Phương dẫn này vô trong nhà đi rồi múc. Rồi ăn cơm. Quên để cái lá này. Cái lại. Gì vậy? Cái lá cây si hả? Bỏ vô được không? Không. Vậy mình nói như thiệt vậy đó. Tầm lôn, ăn khoai tầm lôn á. Ăn khoai là si tầm lôn. Còn ăn cơm là si bai. Si bai. Dạ. Ăn dừa là si đồn. Si đầu. Còn ăn thịt là gì cô? Si sách. Si sách. Si ba là ăn cơm, si cà lôn là độn với khoai. Si cà lôn là độn với khoai. Em tên là Khoai nè, là kêu là Clom hả? Vậy tên của em trong tiếng của mình là Clom. Rồi. Ta nói chéo ngoe đó. Dạ. Mình á. Trời ơi. Rồi. Đi mình ăn cái chữa. Ăn cái. Và người Khmer gọi món này là món canh simlo kako. Kako có nghĩa là nấu lộn xộn nhiều loại rau khác nhau, còn simlo có nghĩa là canh trong tiếng người Khmer. Và này là Khoai giải thích tương đối, nghe mấy cô kể lại thôi nha. Còn chính xác hơn nữa chắc là Khoai sẽ phải nhờ người dân ở đây người ta chia sẻ thêm. Mọi người đợi Khoai xíu nha. Nhìn cái nồi canh nhìn hấp dẫn á mọi người. Rau củ được nấu mềm ra. Ai mà mê mấy cái vị thuốc, mấy vị đắng đắng á là canh này đúng bài luôn. Chọc mẹ bữa cha vô mà ngành ngọc phôi ngon quá. Ngon quá ha cô. Mắm sao vô rốt tụi nó. Bà tháo. Ăn co té bà lặng này. Đã chết mình rồi tố. Cơm chưa kịp dọn lên ăn nhưng mà Khoai thấy cái dàn karaoke đã tới rồi. Trời, mấy cô kêu nhạc sống ra để ăn chưa? Mấy cô ở đây là mê ca hát lắm, cho nên hả là mấy lúc mà mấy cô ngồi lại mà làm cà tum hay là ngồi ăn tiệc như vậy á là phải có cái lo kẹo kéo. Dữ thiệt. Rồi. Dạ. Đâu chưa chiều mới quay xong. Chưa. Còn làm bánh nữa mà. Rồi mấy ảnh rủ nhậu rồi mọi người. Chưa gì hết mà rủ nhậu rồi đó. Ăn cơm nè anh. Si bai. Hộp. Mời cơm. Hộp bài. Dạ. Dùng cơm. Dạ. Sợ quá. Đừng anh ông anh đặt nó bọc tao thuốc nào lên luôn đó. Chị Châu chỉ lấy nguyên cây búa, chị đâm muối. Cây búa chứ còn gì nữa. Đọc cái đó rồi. Ăn nè, cái búa nè. Cái búa nè, không tin thử không? Có ai muốn thử không? Thôi. Con Khánh mới lo nó cái cháu thơ mà đang xem. Cha lo cái cô. Gồm lo tao nào. Tao chúng không. Rồi muối quá đỏ luôn ha. Thơm quá trời thơm. Để cho nó nhiễm chút với cháu. Thôi được rồi. Rồi. Cho tận cơm. Dạ. Si bai. Thập tập bay. Ha, ăn cơm. Còn đều một vị đôi ăn chắc. Ống bái. Chặt tê. Rồi mời mọi người ăn cơm. Cơm. Mà thịt mát cho nó nè. Ẩm thực là của người dân tộc Dạ. Khmer. Dạ. Một là simlo kako. Dạ. Canh. Cô là như là canh, nói chung là nhiều thứ món. Dạ. Cô kia bỏ như mông cho lịch sự. Cái này là mình phải lấy muỗng mà mình trộn với cơm ăn hả cô? Dạ, mình lấy muỗng mình múc để muối vô. Mình xin muối vô. Con cũng bắt chước cô con múc canh. Với bắt chước Thôi con xin lỗi cô. Thêm miếng nước vô ha. Nhúng gì giật cớ. có
Rồi, đầy đủ mọi thứ rồi mình bỏ vô cơm mình ăn. Mùi tỏi thơm thoang thoảng. Béo béo mọi người. Khi mà mình ăn thì khoai không thấy đắng lắm đâu, chỉ hơi đắng nhẹ nhẹ thôi. Nhãn thôi, không đáng, nhãn thôi. Tôi nghiệp con cá nó nằm nó mà không có ai nhúc nhích. Nó không có ai nhúc nhích, không ai ăn. Để con nhúc nhích nó cho. Bự quá phở. Chỉ xài chồng thôi. Rồi để con nhúc nhích con cá nha. Nhiều dữ. Đó, nó kìa thêm học bài. Vậy thì bàn Chua chua ngọt ngọt. Má cho má, con. Cá lóc nó thơm mùi xả với lá trúc mọi người. Cái này có cái mùi dầu. Ui cay quá. Nó có cái mùi dầu. Khi mà nó cháy nó bốc lên nó ám vô cá nên cá nó sẽ có mùi dầu thoang thoảng nữa. Bây giờ so rồi thông tích. Con cá trong tiếng Khmer mình là gì cô? Trai. Trai. Ăn con cá là Si trai. si trai. Si tray. Si tray. Ăn Tray cơm là là si. cá. Si Si là bài. ăn. Chấm nước. Si là ăn. Tray là cá. Sông sông thọ em nó chỉ gần hơi. Hay tiền sang cha mẹ con tao nhau. À. Tiền lương tiền tháng. Cha mẹ cho thôi nhau. Ủa là bài hát đó đó hả cô? Bài hát nghĩa là gì cô dịch con ơi? Hát gì đó. Hát là sao? Hát là cũng như con hay tiền tháng cha mẹ cho thôi nhau không cho gặp nữa. À, là cha mẹ không cho quen nhau nữa. Vợ chồng gì đó. Dạ dạ. Đi hao đâu đây mà cá mà đây. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau quay lại làm tiếp cái món bánh cà tum nha. Ở trong đây là có gạo nếp nè, muối với lại đậu trắng. Với lại dừa. Có đường luôn rồi. Dạ. Bánh cà tum mọi người, có thể mình sẽ dùng gạo nếp nè, nhân gạo nếp với lại đậu trắng, hoặc là nhân gạo nếp với lại chuối, hoặc là mọi người có thể lấy cái vỏ bánh cà tum người ta dùng cái đường thốt nốt để mà treo lưu niệm bán cho đẹp. Có rất là nhiều cách sử dụng cái túi cà tum này. Xong bây giờ mình dồn nhân là mình sẽ lấy cái cà tum ra, mình mở cái lỗ, nhét nếp vô. Tính ra cái bánh này á, nó nhỏ nhỏ cho nên là mình làm mất rất là nhiều công, mất nhiều thời gian. Mình dồn chặt luôn hay là mình dồn vừa thôi chị? Chặt luôn. Dạ. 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 Mình dồn nó vừa cứng, mềm quá thì nó dở, còn mà cứng quá thì nó lại nín gạo ở trong, nhiều khi nó không chín được. Quá dễ thương. Mình cầm giống như cái lồng đèn được luôn. Đây, chị lấy cái phần giữa hai cái cọng rau rồi chị kéo nó ra, nó sẽ có một cái lỗ. Đủ rồi mình có thể nhét cái nếp mình vô. Vô tới vô. Giờ bạn đi con. Đặt bình mục cũng á. Giờ đi. Rồi không bao. Giờ đi thôi nó. Không bao. Bay lên. Màu chao hơn ấy. Rồi, sau đó mình sẽ siết lại để cho nó chặt cái lỗ lại. Rồi, đây chỉ là công đoạn đầu tiên của nhét nhân thôi. Mấy chị sẽ để qua cái thao bên này. Và phía bên đây, chị Châu chỉ sẽ bắt đầu siết chặt hơn. Giờ đây giờ lính nhét hói á. Lính hói á. Có mạch làm nó. Cái ống. Chị Châu sẽ cắt bớt một cái râu của nó đi. Và mình sẽ Bốc bì da. Bốc bì da. chị sẽ đan tiếp cho cái râu này nó siết lại vào trong để khi mà mình hấp nó không bị bung ra. Đan thêm một lớp nữa.
Rồi sau đó chị sẽ lấy kéo để chị cắt mấy cái rau leo ngoe còn dư để cho cái cà tôm của mình nó vuông vức và nó đẹp. Em mà nuôi nông luôn. Bây giờ Phương. Rồi. Giờ thì nó thành một cái cà tôm mà mọi người sẽ nhìn thấy nè. Vuông vức ở phía dưới, ở phía trên thì giống như là một cái đài bông. Sáng giờ em làm được mấy cái xô? 3 cái. Thì làm được mấy cái? 3-4 cái. Làm mấy tiếng, 3-4 tiếng đồng hồ hả? Mỗi tiếng là một cái à? Bình thường một ngày chị làm được mấy cái? Làm liên tục luôn 100 cái. 100 cái một ngày. Hơn 100 cũng. Dạ, một cái thì mình được bao nhiêu tiền? Một cái thật vỏ gì cái ngàn. Cái ngàn, 100 cái là được 100 ngàn. Dạ. Vừa phải làm cái vỏ bánh mà vừa phải làm nhân bánh, xong rồi nhét cái nhân bánh vô trong cái vỏ bánh trở lại, xong rồi lại đem luộc xong phải chùi rửa bánh cho đẹp rồi sắp xếp lại mới có thể bán được. Cái bánh cà tôm này tốn quá nhiều công sức và quá nhiều thời gian. Nhưng mà với mấy cô ở đây á, khi mà làm công việc này thì mấy cô làm với một cái tâm lý rất vui vẻ, rất thoải mái và rất yêu đời luôn. Hát hay quá trời. Cái cà tôm này mọi người, không chỉ là mình có thể dồn cái nhân mà nếp với lại đậu trắng không, mà mình có thể làm nếp với lại chuối, hoặc là nếp không cũng được. Hoặc là bà con ở đây có thể là dồn cục đường thốt nốt vào trong đó để mà người ta bán theo từng chùm đường thốt nốt vậy nè. Nhìn cái cà tôm nó vừa đẹp mà nó vừa thủ công, cho nên nó là mọi người cũng hay mua để làm quà lưu niệm. Bà con cô bác mình mà có tới An Giang hay tới những cái khu của người Khmer đó mà thấy những cái bánh cà tôm gì nhớ mua ủng hộ nha. Một cái cũng rẻ lắm, có vài ngàn đồng mà. Nên là một cái món quà thủ công mà bà con mất nhiều thời gian để mà làm ra được một cái lắm. Cắt đôi con dài dài cắt đôi nó sầu, cắt cái bầu mà em đã mang trong mình từ lâu. Hay quá ha, cắt luôn cái bầu đấy chứ. Nhạc chế không à. Cái này nếu mà mình xài lá dừa mình làm được không cô? nó mềm. Dạ. Nó mềm rồi nó không có mùi thơm. Cái này có mùi thơm lắm. Lá thốt nốt thơm hơn. Làm Lá dễ dừa đúng không hơn. có thơm đâu. Dạ. Thường thì bánh cà tôm sẽ được bó thành từng bó 5 cái hoặc là 10 cái. Và cách bó cũng đơn giản lắm mọi người, chỉ cần quấn qua, siết lại một vòng là xong. Nấu cà tôm thì tất nhiên là chúng ta cần phải có một cái nồi lớn. Cái nồi này là cái nồi trung bình ở nhà cô Phương thôi. Cô Phương nói là có những bữa mà làm bánh nhiều á là phải cái nồi bự gấp đôi cái nồi này. Giờ thì mình sẽ nấu nước cho sôi lên để mà chuẩn bị nấu bánh cà tôm. Thường thì chúng ta sẽ có chùm 5 cái hoặc là 10 cái. Ở đây thì cô đã cột thành từng chùm 10 cái đều như vậy rồi. Và nguyên một cái thau lớn vậy. Nguyên cái thau lớn này là có 250 cái bánh cà tôm. Lát nữa là chúng ta sẽ cùng nhau nấu bên kia. Nhìn cái nồi bánh bự làm cho Khoai nhớ canh nấu bánh tét Tết ghê. Cũng sắp Tết rồi. Nấu cỡ 1 tiếng 2 tiếng là nó chín rồi. Và bánh này sẽ để lâu được khoảng 2-3 bữa. Cái này là mình có thể trưng được đúng không cô? Trưng trên bàn thờ hoặc là dân Phật. Mua đi đám hỏi luôn, mua đi đám cưới luôn. Dạ. Cô nói là bánh này hả là đám hỏi, đám cưới là người ta cũng có mua luôn, hoặc là làm quà lưu niệm cũng có luôn. Đó, đúng Tại nó đẹp nữa mọi người, kỳ hơn công. hết. Dạ. Quà tặng nhiều hơn hết. Nước sôi rồi mình mới bắt đầu bỏ cà tôm vô. Vậy một chút. Dạ. Lấy từng chùm bỏ vô. Ui, bỏ vô cái nó sôi bọt lên, nhìn thích vậy. Hay quá.
nó nổi. Đây ở trong đó nó còn không khí mọi người, nên khi mà mình bỏ vô á là không khí nó thoát ra nên nó sẽ nổi bọt. Xong rồi con thấy cái nước á nó biến thành màu xanh lá cây luôn cô. Cái màu của lá thốt nốt nó ra. Khoai bị chảy nước mắt là tại khói bếp. Rồi để Rồi. cô bỏ vô. Để con phụ cô. Hay quá. Cái nước nó biến thành màu xanh lá cây giống như màu lá dứa vậy. Làm Và mát má nhé. dạ, làm cái này có bao giờ cô thấy chán không? Cũng hơi chán mà ráng chịu, nó cực nó không được ngủ. Dạ. Tại vì mình thích thôi. Dạ. Mình thích mình bán được rồi nổi tiếng là cũng ráng hết mệt rồi. Nổi tiếng là vui hả cô? Học mua cắt tinh lên đấy. Học quý cho người ta lấy. Chàng Học gì? quý. Chàng lên qua. Chàng qua. Chắc chỉ có bật karaoke lên thôi coi. Xin ca beo, xin cái đầu hàng thôi. Trời ơi. Trời ơi, không bây giờ cũng đẹp. Cũng là cái nét này cô ơi. Còn tấm nào nữa không cô? Tắm hay mờ Cô đẹp hết mà. rồi. Dạ. Mờ hết rồi. Trời ơi, quá đẹp luôn. Trời ơi. Mặc đồ đẹp ha, mặc đồ modern nè. Quá đẹp luôn cô ơi. Đây là mọi người cô lúc trẻ nè, cô Phương lúc trẻ. Cái Quá đó đẹp. là có con rồi đó. Dạ. Đẹp quá cô ơi. Dạ. Wow. Tất cả nó đều biến thành màu vàng, không còn màu xanh của lá lúc ban đầu nữa. Chồng Wow. cô tức đá của anh hai em. Sau khi vớt thì cô sẽ bỏ liền qua bên cái xô nước lạnh để giảm nhiệt độ của bánh xuống. Với lại mình bỏ nước lạnh vậy có giúp cho bánh ngon hơn hay dẻo hơn không cô? Không, mình rửa cái bọt nó ra, đừng cho nó dơ. Dạ. Cho cái bánh nó sạch. Với lại nó sạch vậy để lâu nó không có bị hôi hả cô? Dạ. Rồi, sau khi cô đã rửa sạch, nhìn như vậy chứ ở trong ruột nó còn nóng lắm mọi người. Chỉ rửa sạch cái vỏ bên ngoài thôi. Rồi, cô có cái cây cô treo lên đây, dắt nó lên cho nó ráo nước. Nhìn dễ thương quá. Ôi nó có một cái tòn ten. Nó có một cái bánh tòn ten theo. Dạ rồi. Nhìn cô vớt bánh với lại rửa bánh về làm cho Khoai nhớ mấy lần mà Khoai làm bánh tét. Cũng rửa bánh tét rồi treo bánh tét y chang vậy. Ở người Khmer mình có bao giờ mà gói bánh tét mà nấu qua đêm không cô? Đó. Dạ. Tại mình nấu trễ. Dạ. Mình nấu trễ mình để mình ngồi chờ qua đêm. Dạ. Nhà con cũng hay gói bánh rồi cái chờ tới sáng 5-6 giờ sáng vớt bánh vậy đó. Trời đất ơi, hết ai thương rồi. Thấy tôi không có người thương kìa. Rồi nhìn đẹp quá à. Dạ rồi. Thường Tết á cô là mình sẽ gói bánh này nhiều hơn hay là bánh tét nhiều hơn? Tết hả? Tết cái bánh này chắc nhiều hơn.
chắc bạn Mình đợi bao lâu nữa nó ráo cô? chút ráo rồi. Dạ. Bị gió hiu là khô ráo hết trơn. Sau khi mà khô xong mấy cô sẽ bắt đầu chất vô thùng cho đẹp. Đẹp lại đấy. Mọi người thấy á, sau khi mà bánh ráo thì cô sẽ đem xuống. Cô coi nó còn dư lá hay là nó còn cao thấp gì không. Cô chỉnh lại cho đẹp. Rồi cô mới bắt đầu chất vô trong thùng. Hoặc là nó có bị dính nếp, dính dừa gì ở ngoài vỏ không, cô cũng bỏ đi luôn. Cho nguyên cái bánh nó phải sạch đẹp. Tại vì bánh này người ta mua không phải chỉ để ăn không, mà là người ta còn đem tặng nè. Đem tặng làm quà không đó. Dạ, để trưng nữa, để biếu nữa. Ôi, giỏi, tưởng là một thùng này không hết. Đấy. Thôi, vừa đủ một thùng. Ăn bánh bà con ơi. Rồi. Cái bông làm đẹp thiệt đẹp, cắt ra ăn cái uổng quá. Rừng hết non, nhưng mà nó chặt chợt một non nhưng mà luôn cắt. Chặt chợt non thì rồi nó mình tấu. Thấy không? Dạ, nhìn ngon hả cô ơi? Nè, ăn thử đi. Dạ, cảm ơn cô. Để hồi mấy cô để ăn chung luôn. Rồi, quen rồi. Có người ta mua người ta đem đi chừng nào thiêu bỏ luôn. Chứ không có nỡ ăn hả cô? Không dám ăn. Xài tay. Nhưng mà vẫn xài dao. tay không có móng. Dạ, có móng tay thì móc dễ ha. Rồi. Là mình gỡ ngược lại. Yeah. Sao mình không cắt với đít mà mình Cắt đít nó lẻ đó, nè. Cắt gì đó. Là cũng nhanh. Nhanh. cắt Nhưng mà- ở trên cái mất cái bông. Nhưng mà cũng ăn vô bụng mà. Gói cực muốn chết luôn. Thiệt á, cái bánh này làm phải chứ không nữa. Bán 10, Ngoài đường người ta bán bao nhiêu tiền cô? 15. Cũng bán giống cô, mà cô đi bán ở, người ta kêu đi làm bán ở Long Xuyên cái 15.000. Dạ. Còn mình đây mình bán 6.000 thôi. Mốt mình lên giá đi, mình lên 10.000 đi con. Em mua nha. Em lấy bao tiêu vô cô. Em lấy hàng của cô em đi Sài Gòn bán. Cô gỡ còn cái bông lại kìa. Dạ. Cô ăn đi. Mình ăn thử cái sản phẩm của mình. Ăn đi. Các của em có bông. Đạt tiêu chuẩn không cô? Tại vì em Ngon, có mùi thơm mà với cái béo dừa. Dạ. Trong đây có đậu trắng nè, Đó. có nếp nè, có dừa nạo nè. Rinh thì ra rinh. Rinh giờ chi tao bạc lại ca. Dẻo mọi người, thơm Béo. dừa, béo Thơm nhẹ, dừa. hơi ngọt nhẹ. Rồi lá hấp nốt khoan nữa. Mình cắn trúng cái hộp đậu trắng á, nó bùi, nó bột bột. Ở đây, sau khi ăn xong nó còn như vậy thôi. Má. Chị Châu có mấy cái từ khó hiểu lắm mọi người. Đây, mời hai chị mọi người một cái. Cảm ơn quý vị đã mời bánh tôi ăn. Công nhận là bánh này vừa mới luộc xong ăn ngon thiệt. Dạ, dẻo, thơm, béo. Cảm giác giống như mình đang ăn một cái món chè đậu trắng, xôi đậu trắng nhưng mà có thơm mùi lá hớt nốt. Nó dẻo hơn, nó dẻ hơn. Đây mẹ Dạ. kia ra thịt ua. Từ từ cháu. Một lần là hết trơn luôn. Cầm cái xôi đi nó đẹp, ăn rồi nó uổng để dành kỷ niệm 12 bánh nước. Bà nó ngốt cho giữ nghe, đừng ngẹn nghe. Cô, còn cái này cô. Ăn đi. Mấy cô cắt cái phần đầu để chừa cái bông này cho đẹp. Nhưng mà khi ăn vô miệng thì nó cũng như nhau thôi mọi người. Bán không ai mua thì tôi mua ịch ơn. Dẻo thiệt. Thôi, Đây.
Trời. Dễ sợ. Dạ. Vui vẻ vui vẻ. Ủa cái thùng bánh chưa lấy. Trời ơi. Và clip chúng ta chưa kết thúc đâu. Khoa sẽ đem thùng bánh này tới một nơi đặc biệt, một xóc nhỏ của bà con người Khmer, cách nơi này khoảng 30 phút. Để Khoa chạy về, Khoa thay bộ đồ rồi Khoa chạy ra. Mọi người chờ Khoa xíu nha, clip chưa kết thúc đâu. Khoa đang đem bánh cà tum với lại nếp. Đợt này mua nếp cái hoa vàng mọi người, để vô trong một xóc rất đặc biệt. Trong xóc này có rất nhiều cô chú, rất nhiều em nhỏ. Và Khoa cũng đang có một kế hoạch đặc biệt trong xóc này. Yeah. Anh cảm ơn em. Xin chào em. Dạ. Mấy cô mấy chú còn nhớ con bữa không? Nay con vô trễ quá. Nay con đem bánh. Dạ dạ. Này bánh cà tum với con đem nếp qua nữa để mình ngâm gói bánh tét. Này có. Tụi con biết này là gì không? Hả? Không, cái này mà. Này là bánh cà tum. Mỗi đứa 5 cái nha, để chú cắt ra nha. Bánh cà tum. Mũi hả? Chạy nó. Chạy lại. Chờ chú xíu. Em ơi em. Sao con? Cô xin vài cái coi. Dạ con cảm ơn cô. Dạ dạ cảm ơn. Này là bánh cà tum. Ủa bánh này mọi người có biết không? Ủa không biết luôn hả? Bánh này là truyền thống của người Khmer mà. Là ít người biết gói hả chị? Này là bánh cà tum đúng không? Bánh cà tum. Dạ bánh tum. Nhưng mà bánh này khó lột ha. Khó lột. Thấy đẹp ha. Ủa. Khoai cũng bất ngờ luôn mọi người, tại có nhiều bà con cô bác ở đây không biết bánh cà tum và cũng không biết cách làm luôn. Này là lần đầu tiên mình ăn bánh này luôn hả? Ủa? Cái này là bánh của người Khmer luôn á. Dạ, gói bánh tét thôi. À. Dạ, em cảm ơn. Dạ, cảm ơn. Để con qua đây, nay con qua con gửi nếp để bữa con có nói là gói bánh tét á. Nên con gửi nếp trước. Thôi được rồi. Ngại. Su ơi, phụ anh bưng nếp. Và chắc chắn nơi đây chúng ta sẽ có một bữa tiệc thiệt vui. Cảm ơn mọi người đã coi tới đây. Mình là Khoai Lang Thang. Nhớ bấm đăng ký và nhớ để lại bình luận nha. Cảm ơn tất cả mọi người. Và chúng ta sẽ hẹn gặp lại nhau ở tập tiếp theo nha.